đỉnh của dòng Westfield. Nó nặng gấp rưỡi lần con Field thường, nặng y đúng không? Mà tiếng bass của nó thì phải nói là tuyệt vời, chất âm người lớn cực kỳ mấy bác ha. Cái này chưa tháo siêu luôn nha, sạc chưa tháo siêu, sạc zin, cáp, túi đủ ha. Mấy bác nghe thử. Công suất cũng lớn hơn con kia nhiều lắm, tiếng nó dày, tiếng nó người lớn hơn ha. Ba để tiếng bass nó dày cực kỳ luôn á, dày mà nó sâu, còn sến thì thôi cũng ok. Em chịu khoái nhất là chỗ tiếng nó dày, dày mà bass nó xuống sâu, chép thì sáng. Ok.